Hương Thơ xin trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa. Hôm nay quý vị đang theo dõi phần nói chuyện Hương Thơ với bác sĩ Atif. Bác sĩ là trưởng khoa phẫu thuật kiêm giám đốc trung tâm chăm sóc đường tiêu hóa của bệnh viện Oncos Memorial, và ông có Board Certified là tức là chứng nhận chuyên khoa giải phẫu tổng quát, cũng như là chuyên chỉ các chứng bệnh liên quan đến bệnh béo phì và rối loạn tiêu hóa, bao gồm có bệnh GERD, bệnh Barrett thực quản và các bệnh thực quản và các dạ dày lành tính hay ác tính, cũng như các rối loạn nhu động. Và đề tài hôm nay chúng tôi đang nói về bệnh mà khó nuốt, tiếng Mỹ gọi là difficulty swallowing hay là dysphagia. Back to our conversation about this difficulty swallowing. What the patient after they been diagnosed? What is the next step up? Before they can go to see you as a surgeon for treatment. So diagnosis is done by the gastroenterologist most of the time. And if they don't have a gastroenterologist, then primary care physician can directly send it to me or the Digestive Care Center in Orange Coast Memorial, and where we can evaluate the patients and find out what is the cause of difficulty in swallowing. And based on the cause, we treat them over there. Vâng, thưa quý vị, khi mà bác sĩ đến bác sĩ gia đình mà quý vị có thể đi thẳng, if they can go straight to the GI without the PCP referral. Sure. Or depends on the insurance, right? Yeah, and exactly, and then the gastroenterologist can refer further to a surgeon to get help. Tùy theo bảo hiểm của quý vị có thể đi thẳng bác sĩ về đường tiêu hóa là bác sĩ GI, hoặc là quý vị có thể tới bác sĩ PCP Primary Care Physician là bác sĩ gia đình của mình để được giới thiệu đến bác sĩ GI, hoặc là from there the GI can refer to you, right? Yes. Và bác sĩ GI là bác sĩ đường tiêu hóa sẽ cần phải giải phẫu thì hay là được điều trị những cái phương pháp khác sẽ giới thiệu bác sĩ Atif để quý vị. Và cũng như Hương Thơ nhắc lại là cái cách mà chẩn đoán á, hồi nãy bác sĩ có nói là quý vị có thể dùng cái chụp X-ray barium là cho phép bác sĩ có thấy thay đổi trong hình dạng của thực quản và có thể đánh giá các hoạt động của cơ trong cổ họng của quý vị. Và thứ hai là làm endoscopy là nội soi thẩm định khả năng nuốt. Và cái thứ next I would like to I just mentioned again about the treatment and the metric Immunometry. Immunometries. And how about the dilations when we need to do that? So if somebody has difficulty in swallowing and it was diagnosed to have stricture, which is the scarring in esophagus, the gastroenterologist can do dilation, which is just a stretching of that, and that helps the patient if it is not cancer. But if it is cancer, then you really have to have a treatment for that. And if it is achalasia, which means tightness, but you cannot dilate achalasia, you need a surgery for that. When they have cancer, we have to have surgery, right? The cancer requires surgery. Okay. Và như bác sĩ Atif vừa nói đó là nếu mà cái thực quản của quý vị bị cứng lại rồi bị sẹo đó thì quý vị cần làm cái phương pháp gọi là dilation, là họ cái thử nghiệm cơ thực quản. Thử nghiệm này được gọi là the same like manometry. Also the same the manometry, right? Manometry helps diagnose. Is it the same with dilation? No, dilation is a treatment procedure. Treatment process. But manometry is the diagnostic test. Okay. Yeah. Cái dilation là một cái thử nghiệm thôi. Còn sau đó cái điều trị họ dùng phương pháp gọi là manometry, là một cái ống nhỏ được đưa vào thực quản và kết nối với một cái máy ghi áp lực. Điều này cho phép đo các cơn co thắt cơ thực quản của quý vị khi nuốt. Và sau đó nếu mà nó bị ung thư thì quý vị cần phải giải phẫu nếu mà có bú. So could you please share with our audience about the process of surgical treatment if it's a cancer? So surgical treatment, if it is diagnosed as a cancer, depends on what is the location of cancer. If it is an esophagus or in the stomach, if it is based on the location, we can resect that part and connect the healthier part to GI part to the esophagus. It does require sometime radiation. You need to see an oncologist, and again, depends on what kind of cancer. The treatment is based on that. Và khi quý vị nếu mà đã được chẩn đoán là bị ung thư thì tùy theo cái location, tùy cái nơi mà có bướu đó, một là ở thực quản hay là ở trong bụng, ở bao tử, thì bác sĩ sẽ nhờ đến những các bác sĩ về
quang tuyến về oncology radiologist để chụp hình cho quý vị để trước khi họ giải phẫu. So they need to go through the imaging process first to see exactly where. So do they have to go through chemo or radiation treatment? Yes, if the cancer is, most likely they require chemo and radiation. After the surgical? It can be before surgery or after surgery, depends on what stage this cancer is. And again, that's one good discussion with their oncologist. Vâng, quý vị cần phải nói chuyện với bác sĩ ung thư để coi là quý vị có cần làm hóa trị hay xạ trị trước khi giải phẫu hoặc là sau khi. Once again, could you please emphasize all the important information regarding this difficulty swallowing, Yes. the symptom again, Sure. and what they have to do next? Yeah, I cannot emphasize enough of the importance of finding out what is wrong with the patient. I think it's really important to understand that difficulty of swallowing can be very serious condition as well. Bác sĩ nói vấn đề khó nuốt rất là quan trọng nên quý vị cần lưu ý. It can be very simple malfunctioning of esophagus to severe GERD to as bad as cancer. Nó có thể liên quan đến vấn đề cái thực quản của quý vị không làm việc đúng cách và cho đến vấn đề trào ngược và có thể đi đến cái vấn đề ung thư. Also, I wanted to emphasize there is a common condition called hiatal hernia, when the part of the stomach slips up in the chest. That can also lead to difficulty in swallowing and regurgitation. So if anybody has heard of that they have hiatal hernia, they should definitely get it checked and get it worked up. Một cái vấn đề nữa gọi là hiatal hernia là có cái vành trong bao tử nó bị lệch, nó đi lật ngược lên nên mình cũng bị khó nuốt đó quý vị. Okay. And then once you contact the Digestive Care Center, we can do a complete workup and diagnosis as well as treatment. Nếu quý vị cảm thấy có vấn đề này thì xin liên lạc với trung tâm điều trị đường tiêu hóa do bác sĩ làm trưởng khoa, Medical Director bằng cách gọi số điện thoại trên màn ảnh hay gọi điện thoại cho Hương Thơ sẽ giúp quý vị làm hẹn. Okay. So the insurance and everything that will help the patient to know. Yeah, so our program will be able to help you in any kind of help you need, from setting up the appointments with the specialist, to get the diagnostic test arranged and scheduled, to have a subsequent follow-up with the surgeon, and as well as the treatment. All of that is arranged by the digestive care staff. We accept all insurances, so there is no problem of any kind, and you just need to make a phone call and make an appointment. Và nếu quý vị có vấn đề này chỉ cần gọi một cú phone, nơi đó nhân viên ở trung tâm điều trị đường tiêu hóa sẽ giúp quý vị làm hẹn và theo dõi những cái bệnh tình của quý vị và phương cách chữa trị. One last question, if it be left untreated, what happened to the patient with the difficulty swallowing? Yeah, so it will get worse and worse, and the patient cannot function properly. They will malnourish, they will have vitamin deficiency, and they have lack of energy, lethargy, and and maybe there is God forbid, a cancer involved, and they are not aware of that. So I think it's important to get it checked and get your health back. Vâng, Hương Thơ hỏi bác sĩ nếu mà quý vị không bị vấn đề này mà không chữa trị thì chuyện gì xảy ra? Thì bác sĩ nói rằng vì không ăn được, không uống được, không nuốt được thì quý vị sẽ bị thiếu dinh dưỡng, suy dinh dưỡng và có thể sụt cân rất là nhiều, sẽ mất đi năng lực và quý vị có thể bị cancer, bị ung thư mà quý vị không biết thì mình có thể mất mạng vì mình không được điều trị và chẩn đoán hay được khám nghiệm. Thank you so much for joining our show today. I was trying my best to translate, but I didn't translate every detail. But they can come to see you in person if the patient have this problem, and I'm surely the Digestive Center will help our patient at our Absolutely, and thank you so much for having me. Xin kính chào quý vị và chương trình Câu chuyện Y khoa xin hẹn quý vị vào lần tới.